Video này được tài trợ bởi Bitget, nền tảng copy trading tiền mã hóa hàng đầu. Nhận ngay 10 USDT miễn phí khi đăng ký qua liên kết trong phần mô tả bên dưới. Trong video này, tôi sẽ hướng dẫn bạn mọi thứ cần biết về Fibonacci, retracement và cách kết hợp nó với hành động giá, price action. Vậy nên, bạn sẽ học được. Thứ nhất, cách vẽ Fibonacci đúng cách lên biểu đồ. Thứ hai, cách tìm điểm vào lệnh có tỷ lệ thắng cao bằng các mức Fibonacci. Và thứ ba, cách thoát lệnh đúng thời điểm để tối đa hóa lợi nhuận. Giờ hãy bắt đầu với những điều cơ bản. Fibonacci retracement là gì? Đây là các mức giá quan trọng dựa trên dãy số Fibonacci, giúp bạn xác định điểm kết thúc của một đợt điều chỉnh, pullback. Ta có thể tạo ra các mức này bằng công cụ, gọi là Fibonacci retracement. Vậy tại sao nên dùng công cụ này để xác định điểm kết thúc của pullback? Hãy để tôi đưa ra một tình huống. Giả sử thị trường hiện tại đang có xu hướng và bạn đang tìm điểm vào lệnh. Ta biết rằng thời điểm tốt nhất để vào lệnh trong thị trường có xu hướng là chờ giá điều chỉnh. Khi giá điều chỉnh, bạn có thể vào lệnh mua ở cuối đợt điều chỉnh trước khi giá tiếp tục xu hướng chính. Vậy làm sao biết được đâu là điểm kết thúc của pullback? Trong video trước, tôi có nói rằng pullback thường kết thúc tại một mức giá quan trọng trước đó, như ví dụ sau. Ở đây, ta thấy giá tăng và tích lũy tại mức này, tạo thành mức kháng cự. Sau đó, giá phá vỡ mức kháng cự và bắt đầu điều chỉnh. Hãy chú ý nơi pullback kết thúc, chính là mức kháng cự trước đó mà ta đã vẽ. Vì vậy, pullback thường kết thúc tại các mức giá quan trọng. Tuy nhiên, nếu biểu đồ trông như thế này thì sao? Giá tăng rồi điều chỉnh, nhưng không có mức giá quan trọng nào trước đó. Làm sao biết pullback sẽ kết thúc? Đây chính là lúc công cụ Fibonacci retracement phát huy tác dụng. Khi tôi vẽ công cụ này lên biểu đồ, bạn sẽ thấy các mức giá dựa trên Fibonacci được tạo ra. Và như bạn thấy, giá chạm một trong các mức này và bật lên. Nhiều trader đều biết rằng giá thường tôn trọng các mức Fibonacci này. Một ví dụ khác là cú sập thị trường S và P500 vào tháng 3 năm 2020. Khi ta áp dụng công cụ Fibonacci retracement, bạn sẽ thấy mức Fibonacci đã dự đoán chính xác đáy của cú sập. Giờ tôi sẽ chỉ bạn cách áp dụng công cụ này lên biểu đồ và cách dùng nó để tìm cơ hội giao dịch có tỷ lệ thắng cao. Nếu bạn dùng TradingView, công cụ Fibonacci nằm ở bên phải màn hình. Bạn nhấn vào đó và chọn Fibonacci retracement. Về phần cài đặt, hãy sao chép đúng các thông số này để dễ theo dõi. Và đây là cách bạn áp dụng công cụ lên biểu đồ. Ta thấy thị trường đang rõ ràng đi lên. Sau khi xác định xu hướng, bước tiếp theo là áp dụng Fibonacci retracement. Để làm điều này, bạn cần xác định điểm xuyên lao và xuyên hai của xu hướng. Xuyên lao là điểm thấp nhất mà giá đạt được trước khi đảo chiều đi lên. Ở đây, ta thấy giá giảm nhẹ rồi đảo chiều tăng. Tại thời điểm đó, đây là điểm thấp nhất chính là xuyên lao. Tương tự, xuyên hai là ta thấy giá tăng rồi điều chỉnh nhẹ. Tại thời điểm đó, đây là điểm cao nhất chính là xuyên hai. Hãy nhớ rằng, để xác định xuyên hai, cần có một đợt điều chỉnh nhỏ ở cuối xu hướng. Sau khi xác định được xuyên hai và xuyên lao, bước tiếp theo là vẽ công cụ Fibonacci. Bằng cách nối từ xuyên lao đến xuyên hai rồi kéo sang phải để mở rộng các mức giá. Lưu ý rằng tôi đang nối các điểm tại phần cuối của bóng nến. Và như bạn thấy, chúng ta đã có các mức Fibonacci trên biểu đồ. Tôi khuyên bạn nên dùng đúng thiết lập tùy chỉnh mà tôi đã chia sẻ để dễ theo dõi hơn. Giờ tôi sẽ hướng dẫn bạn cách sử dụng các mức này. Bắt đầu từ trên cùng, bạn có mức 0%, đây là điểm bắt đầu. Bên dưới mức 0% là các mức Fibonacci retracement, những mức mà giá có thể điều chỉnh về. Ba mức phổ biến nhất mà giá thường điều chỉnh về là 38.2%, 50% và 61.8%.
Vùng vàng, Golden Zone. Tuy nhiên, không có gì đảm bảo rằng giá sẽ đảo chiều tại các mức này. Giá hoàn toàn có thể phá vỡ và đi sâu hơn tới các mức như 78.6% hoặc 100%. Mức 100% là mức tối đa mà giá vẫn được coi là đang điều chỉnh, pullback. Để tôi giải thích, nếu giá giảm nhưng vẫn nằm trên mức 100%, thì chuyển động giảm đó vẫn được coi là một đợt điều chỉnh. Nghĩa là giá vẫn có khả năng quay trở lại xu hướng tăng. Nhưng nếu giá giảm và phá vỡ dưới mức 100%, thì chuyển động đó không còn được coi là điều chỉnh nữa, mà đã trở thành một xu hướng giảm thực sự. Nghĩa là giá có khả năng tiếp tục giảm sâu hơn. Vì vậy, nếu giá phá vỡ dưới mức 100%, bạn nên hủy giao dịch và tìm cơ hội khác. Một điểm quan trọng cần nhớ là bạn phải xem các mức này như các vùng hỗ trợ và kháng cự, nghĩa là xem chúng như vùng giá, không phải là đường cứng. Vậy làm sao biết giá sẽ kết thúc điều chỉnh ở mức nào? Giống như hỗ trợ và kháng cự thông thường, bạn không nên vào lệnh ngay khi giá chạm một mức nào đó. Bạn cần chờ xác nhận bằng cách quan sát hành động giá. Để tôi cho bạn ví dụ. Ở đây, ta thấy giá tích lũy nhẹ, rồi phá vỡ mức 38.2%. Điều này cho thấy giá không tôn trọng mức này vì không có phản ứng rõ ràng. Nghĩa là giá sẽ không bật lên từ mức này. Tiếp theo, giá cũng phá vỡ mức 50% mà không có phản ứng. Lại một lần nữa cho thấy giá không tôn trọng mức này. Khi giá tiến gần đến mức 61.8%. Hãy chú ý, giá có phản ứng nhẹ tại vùng này khi không thể phá vỡ xuống dưới nhiều lần. Nhưng hãy nhớ, phản ứng không đồng nghĩa với tín hiệu vào lệnh. Giá có thể phản ứng rồi vẫn phá vỡ. Vì vậy, bạn cần thêm xác nhận. Tiếp theo, ta thấy mô hình nến nhấn chìm tăng, bullish and low. Khi thân nến thứ hai bao trùm hoàn toàn nến trước đó. Điều này cho thấy không chỉ có phản ứng tại vùng này mà còn có động lượng tăng. Để xác nhận thêm, ta thấy các nến tiếp theo đều là nến xanh phá vỡ kháng cự tại mức 50%. Tóm lại, đầu tiên, ta có phản ứng giá tại mức 61.8% với nhiều nến không thể phá vỡ xuống dưới. Thứ hai, có mô hình nhấn chìm tăng cho thấy động lượng đi lên. Và cuối cùng, các nến xanh phá vỡ kháng cự tại mức 50% càng xác nhận xu hướng tăng. Dựa vào hành động giá, khả năng cao là giá sẽ bật lên từ vùng này. Đây là cơ hội tốt để vào lệnh mua. Trong trường hợp giao dịch thất bại, bạn cần có chiến lược thoát lệnh. Stop loss nên đặt tại xuyên lao. Và mục tiêu lợi nhuận tôi thường đặt tại mức 0%. Như bạn thấy, giá đã chạm mục tiêu lợi nhuận. Và đây được coi là một giao dịch thành công. Tiếp theo, bạn cũng có thể kết hợp các mức hỗ trợ, kháng cự hiện có với mức Fibonacci để tạo vùng hợp lưu, Converlung, như ví dụ sau. Ở đây, ta thấy giá tăng rồi điều chỉnh nhẹ. Bạn có thể áp dụng công cụ Fibonacci để dự đoán điểm kết thúc của đợt điều chỉnh. Một lần nữa, nối xuyên lao với xuyên 2 và kéo sang phải. Bước tiếp theo là chờ giá phản ứng tại một trong các mức này. Như bạn thấy, giá điều chỉnh về mức 38.2%. Và có phản ứng nhẹ thể hiện qua 3 cây nến tích lũy tại vùng này. Nhưng phản ứng không đồng nghĩa với tín hiệu vào lệnh. Ta cần thêm dấu hiệu của động lượng tăng. Sau đó, giá phá vỡ mức 38.2% và tiến về mức 50%. Nếu bạn nhìn kỹ, mức này trùng với vùng kháng cự trước đó nơi giá từng bật xuống. Nghĩa là ta có vùng hợp lưu. Thường thì giá có khả năng bật lại cao hơn tại vùng hợp lưu. Để xác nhận thêm, ta thấy các nến tiếp theo đều là nến xanh phá vỡ mức 38.2%. Giờ hãy cùng tổng kết lại. Thứ nhất, ta có giá điều chỉnh về vùng hợp lưu nơi có cả mức Fibonacci và vùng kháng cự trước đó. Thứ hai, ta thấy dấu hiệu của động lượng tăng qua các nến xanh phá vỡ mức 38.2%. Dựa vào đó, ta có thể kết luận rằng giá có khả năng bật lên từ vùng này. Đây là cơ hội tốt để vào lệnh mua. Giờ hãy xem ví dụ về một đợt điều chỉnh Fibonacci theo xu hướng giảm, bearish. Vì là xu hướng giảm, bước đầu tiên là xác định một xu hướng giảm. Trên biểu đồ này, ta thấy giá đang giảm. Nhưng đây là điểm mà nhiều người dễ nhầm lẫn. Nếu bạn nhìn sang bên phải, bạn sẽ thấy giá đã tăng trước khi giảm. Vậy làm sao biết? Chuyển động giảm này là một xu hướng giảm thực sự,
chứ không phải chỉ là một đợt điều chỉnh trong xu hướng tăng. Cách để biết là xác định xu hướng dài hạn bằng chỉ báo EMA 200. Trong ví dụ này, ta thấy giá nằm dưới EMA 200. Và để xác nhận thêm, ta thấy các cây nến tiếp theo đều là nến xanh phá vỡ mức 38.2%. Giờ hãy cùng tổng kết lại. Thứ nhất, ta có giá điều chỉnh về vùng hợp lưu nơi có cả mức Fibonacci và vùng kháng cự trước đó. Thứ hai, ta thấy dấu hiệu của động lượng tăng qua các nến xanh phá vỡ mức 38.2%. Dựa vào đó, ta có thể kết luận rằng giá có khả năng bật lên từ vùng này. Đây là cơ hội tốt để vào lệnh mua. Giờ hãy xem ví dụ về một đợt điều chỉnh Fibonacci theo xu hướng giảm, bearish. Một lần nữa, vì là xu hướng giảm, bước đầu tiên là xác định xu hướng giảm. Trên biểu đồ này, ta thấy giá đang giảm. Nhưng đây là điểm mà nhiều người dễ nhầm lẫn. Nếu bạn nhìn sang bên phải, bạn sẽ thấy giá đã tăng trước khi giảm. Vậy làm sao biết? Chuyển động giảm này là một xu hướng giảm thực sự, chứ không phải chỉ là một đợt điều chỉnh trong xu hướng tăng. Cách để biết là xác định xu hướng dài hạn bằng chỉ báo EMA 200. Trong ví dụ này, ta thấy giá nằm dưới EMA 200, nghĩa là chuyển động giảm này thực sự là một xu hướng giảm. Sau khi xác định được xu hướng giảm, bước tiếp theo là áp dụng công cụ Fibonacci Retracement. Vì là xu hướng giảm, bạn sẽ bắt đầu từ điểm xuyên 2 và nối đến xuyên lao. Sau đó kéo sang phải để mở rộng các mức giá. Từ điểm xuyên 2 và nối đến xuyên lao. Sau đó kéo sang phải để mở rộng các mức giá. Tiếp theo là chờ giá phản ứng tại một trong các mức Fibonacci. Như bạn thấy, khi giá tiến gần đến mức 38.2%, ta thấy nhiều cây nến nhỏ không thể vượt lên trên mức này. Cho thấy giá đang phản ứng với mức này. Sau đó, xuất hiện một cây nến xanh phá vỡ mức 38.2%. Ngay lập tức bị theo sau bởi một cây nến đỏ lớn bao trùm hoàn toàn cây nến trước đó. Điều này cho thấy rằng tại một thời điểm, phe mua đã đẩy giá lên như thể hiện qua nến xanh phá vỡ mức 38.2%. Nhưng sau đó phe bán mạnh hơn đã đẩy giá xuống, thậm chí vượt qua cả giá mở cửa của nến trước đó. Cho thấy có động lượng giảm thực sự tại vùng này. Giờ hãy cùng tổng kết lại những gì ta có. Thứ nhất, giá đang điều chỉnh về mức Fibonacci. Thứ hai, giá có phản ứng tại mức đó. Thứ ba, ta thấy mô hình nến nhấn chìm giảm, bearish endlung, cho thấy có động lượng giảm khi giá chạm vùng này. Dựa vào đó, khả năng cao là giá sẽ bật xuống từ vùng này. Đây là cơ hội tốt để vào lệnh bán. Và đó là cách bạn sử dụng Fibonacci Retracement để tìm điểm vào lệnh. Giờ hãy cùng tổng kết lại. Dưới đây là 4 điểm chính từ video. Thứ nhất, các mức Fibonacci hoạt động giống như hỗ trợ và kháng, vì vậy hãy xem chúng như vùng giá, không phải là đường cứng. Thứ hai, trước khi vẽ Fibonacci Retracement, hãy xác định xu hướng dài hạn trước. Bạn có thể dùng chỉ báo EMA 200 để làm điều đó. Thứ ba, luôn chờ xác nhận trước khi vào lệnh. Và thứ tư, bạn có thể kết hợp các mức hỗ trợ, kháng cự trước đó với mức Fibonacci để tạo ra vùng hợp lưu, confluence. Trước khi kết thúc video, Bitget đã giúp video này được thực hiện. Bitget là nền tảng copy trading tiền mã hóa được quản lý, được thiết kế chuyên biệt cho giao dịch phái sinh. Nếu bạn đăng ký qua liên kết bên dưới, bạn sẽ nhận ngay 10 USDT miễn phí, cùng với hoàn tiền 10% cho lần nạp đầu tiên. Tối đa lên đến 100 đô. Với những trader mới bắt đầu, Bitget có tính năng sao chép giao dịch bằng một cú nhấp để cho phép bạn sao chép giao dịch từ các trader hàng đầu trên toàn thế giới chỉ với một cú nhấp chuột. Nền tảng này cũng tích hợp biểu đồ TradingView, giúp bạn phân tích và thực hiện giao dịch ngay trên cùng một giao diện. Bitget cũng có ứng dụng di động, giúp bạn giao dịch mọi lúc mọi nơi. Và một lần nữa, nếu bạn đăng ký qua liên kết bên dưới, bạn sẽ nhận được 10 USDT miễn phí, cùng với hoàn tiền 10% cho lần nạp đầu tiên. Tối đa lên đến 100 đô. Bạn cũng có thể tham gia nhóm Telegram của Bitget, nơi thường xuyên tổ chức các chương trình tặng thưởng và sự kiện giao dịch để bạn có cơ hội nhận quà. Một lần nữa, xin cảm ơn Bitget đã tài trợ cho video này. Và đó là tất cả cho hôm nay. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Và đó là tất cả cho hôm nay. Cảm ơn bạn.